Xin kính chào quý cô bác, anh chị, các bạn và các em. Chúc cả nhà có một ngày bình an và vui khỏe. Trong phần 2, khi cô Liên sanh xong, gia đình của Hiếu đã không cho cô ở lại bên con, mà cô phải xuống trở lại làm người làm công cho nhà Hiếu. Và khi cô nghe tiếng con khóc, cô nhớ con, cô đi vào phòng bế con lên thì gặp Thư. Và bây giờ mời mọi người nghe tiếp. Ai cho cô vào đây? Ngoài cửa, Thư từ đâu xuất hiện, nhìn thấy tôi bế cu Bon. Cô ta tức giận hét lớn: ai cho mày vào đây? Bỏ cái bàn tay dơ bẩn của mày ra khỏi người con tôi ngay. Ai cho mày vào? Thư bước vào đầy giận dữ, giật lấy cu Bon khỏi tay tôi. Chát, nói ai cho mày vào? Mày quên thân phận của mày rồi phải không? Một con nhà quê nghèo hèn. Tôi không dạm từ vào, vì khi này cu Bon khóc to quá, bên cạnh lại không có ai, nên tôi mới vào bế con để dỗ thôi. Chát, mày nói gì? Cu Bon là con ai? Có giỏi mày nói lại xem. Dạ, cu Bon. Chát, nói mau, tao không có nhiều thời gian đâu, nói nhanh rồi cút, đừng đứng đây làm ô nhiễm không khí, bận cả mắt. Dạ, cu Bon là con của cô. Cô nào? Nói rõ ra. Dạ, cu Bon là con của cô Thư. Tốt lắm, để cho cô nhớ lần sau không sai phạm nữa. Ra giữa sân quỳ cho tôi, nói 100 câu cu Bon là con của cô Thư. Mỗi câu đập đầu một lần. Bữa trưa này phạt không cho mẹ ăn cơm. Bây giờ thì cút đi. Nuốt nước mắt vào trong, tôi nặng nề đi ra. Mới đi được vài bước liền nghe tiếng Thư nói: đứng lại. Thư bước tới trước mặt tôi, bàn tay trắng nõn với những ngón tay thon dài bóp chặt lấy cằm tôi, nghiến răng cảnh cáo: lần cuối cùng tao cảnh cáo mày, tránh xa chồng tao và cu Bon ra. Đồ con nhà quê bần hèn, tốt nhất mày nên an phận, nếu không đừng trách tao ác. Mày nên nhớ, con của mày là do tao chăm, mày biết rồi đó. Tao có nhiều cách để hành hạ nó lắm. Dạ, tôi biết. Tôi không có dám có ý nghĩ chi. Xin cô đừng hại con tôi. Cút ra ngoài kia quỳ nhanh lên. Con Thanh đâu? Đi theo cô ta giám sát. Cô ta đủ 100 cái mới được thôi nha. Bảo người dưới bếp cắt phần cơm của cô ta đem đổ cho chó ăn. Dạ. Đi mau, còn đứng đó nhìn cái gì? Đi mau lên. Thanh tiến đến đẩy mạnh tôi về phía trước, khiến tôi ngã dúi dụi. Trời về trưa, ánh mặt trời càng lúc càng nắng gắt. Không khí nóng hầm hập như biển lửa, hơi nóng từ dưới sân tỏa ra, tưởng chừng có thể nướng chín bất kỳ thứ gì phơi trên nó. Không một chút che chắn, tôi đơn độc vì giữa sân, cảm nhận hơi nóng của da thịt, cảm nhận từng thớ thịt trên người đang được nướng chín lên. Cu Bon là con của Thư, cu Bon là con của cô Thư, cu Bon là con của cô Thư, cu Bon là con của cô Thư. Ánh mặt trời mỗi lúc một gắt, mạnh mẽ chiếu thẳng vào người, cả người mệt lả đi, cổ họng khô khốc, âm thanh phát ra mỗi lúc một nhỏ hơn. Cuối cùng thì cũng xong. Tôi lê lết bước từng bước nặng nhọc về phòng, mệt mỏi thả mình xuống giường, chìm vào giấc ngủ. Ao ao, nước lạnh xối xả tạt vào người tôi. Tôi mơ màng tỉnh dậy, đầu óc nặng trịch, cổ họng đau rát, muốn nói mà không nói được. Mấy giờ chiều rồi mà còn nằm ì ra đó, còn không dậy làm việc đi, tưởng mình còn là cô chủ chắc.
Cả người khó chịu, trán nóng bừng như lửa, đầu óc lân lân như tê trên mây. Có lẽ tôi bị sốt rồi. Gắng hết sức, tôi cố gắng nói thật to: tôi bị sốt rồi. Có thể nào cho tôi nghỉ một hôm được không? Mày tưởng có mình mày ốm à? Tao cũng đang ốm đây nè. Chăm cậu chủ đã mệt thì chớ, đằng này lại còn phải giám sát thêm con điên như mày. Số tao sao mà khổ quá. Mau mau thay quần áo ra làm việc đi, không làm thì cút. Dạ tôi biết rồi, tôi sẽ ra ngay. Bước từng bước loạng choạng ra ngoài. Cũng may mấy anh chị ngoài ruộng nhìn thấy tôi sốt đến độ mặt mũi đỏ ửng lên, tay chân run, đứng không vững, cũng thương tình bảo tôi ra gốc cây nghỉ, công việc để mọi người làm giúp cho. Sau này khi nghĩ lại, tôi cũng không biết làm sao mình có thể vượt qua được quãng thời gian khốn khổ đó. Phải chăng tình mẫu tử thiêng liêng chính là động lực to lớn để tôi vượt qua tất cả? Mỗi ngày trôi qua, nỗi đau trong lòng lại càng lớn dần lên. Dù ở chung một nhà, nhưng số lần tôi gặp con chỉ đếm được trên đầu ngón tay. Nói là gặp, nhưng thực chất chỉ là đứng nhìn con từ xa. Tuy vậy, nhưng mỗi khi bị ai đó thân cận bên cạnh Thư bắt gặp, tôi đều bị lôi ra đánh nhừ tử. Tôi không rõ việc Thư hành hạ tôi, phu nhân và Hiếu có biết hay không, nhưng có lẽ dù biết dù không, họ cũng chẳng hơi đâu mà quan tâm đến tôi. Một hôm, trong lúc hái vải, tôi vô tình nghe được mấy cô gái làm thuê nói chuyện. Nói nghe nè, biết tin gì chưa? Anh Lượng chính là đứa con trai đã thất lạc của ông chủ Minh đó. Thật sao? Mày nghe tin này từ đâu vậy? Thật 100% luôn. Sáng nay, ông chủ Châu vừa đứng trước cửa quán tuyên bố sẽ giảm 50% tiền rượu cho mọi người trong 3 ngày liên tiếp. Anh Lượng còn đứng bên cạnh tiếp khách cùng cơ mà. Đúng là may mắn mà. Biết vậy, lúc trước tao không yêu lão Trung mà tán luôn anh ấy, có phải là giờ tao thành cô chủ rồi không? Cốc: à, sao mày đánh tao? Bớt mơ mộng đi. Mày nghĩ mày là ai? Thấy con Liên chưa? Tấm gương sáng ngời ngời ra đấy. Am phú phụ bần đó. Kết quả rồi sao? Giờ không phải thê thảm hại lắm hay sao? Sống không bằng một người làm thuê đó. Tiếng nói dần xa. Tôi sững sờ cầm chùm vải trên tay, nước mắt lăn dài lúc nào không hay. Phải rồi, tôi rơi vào kết cục ngày hôm nay. Tất cả không phải do tôi tự chuốc lấy hay sao? Quả thực là đáng đời. Lượng, chúc mừng anh nghe. Xin lỗi. Thời gian chậm chậm trôi qua. Mỗi ngày đi qua đối với tôi tưởng chừng như cả dài một thế kỷ. Có người hỏi tôi, sống khổ sống sở như vậy, sao không cầm tiền về nhà mà mở một quán nhỏ làm bà chủ, có phải sướng hơn không? Về nhà, tôi còn có nhà để về ư? Ngày tôi bước chân ra khỏi nhà, nơi đó không còn là nhà của tôi nữa. Mẹ nói đúng, mẹ không có đứa con như tôi, và tôi cũng không xứng đáng làm con của mẹ. Về nhà, tôi còn mặt mũi nào để về sao? Về rồi an nhàn làm bà chủ, để rồi ngày ngày đi ra đi vào đều phải đối mặt với gia đình Lượng sao? Một gia đình đã vì đứa con gái hư hỏng như tôi mà bị người ta cười chê nhạo báng, đem ra làm trò cười cho thiên hạ coi. Tôi đi rồi, vậy con tôi phải làm sao? Ở đây tôi tuy cực khổ, nhưng tôi được gặp mặt con tôi. Tôi biết con tôi vẫn bình an. Tôi biết một khi tôi bước chân ra khỏi cửa nhà họ Trần, tôi mãi mãi sẽ chẳng bao giờ có cơ hội trở lại. Chẳng có lấy một cơ hội để gặp con, dù chỉ là lén lút nhìn con từ xa. Nếu có rời đi, tôi nhất định cũng phải mang con đi cùng. Những tưởng bản thân chỉ cần an phận, nhẫn nhục chịu được vì con, dù có khó khăn vất vả đến đâu, tôi cũng chịu đựng được. Nhưng tôi đã sai. Một lần nữa tôi lại nhận ra bản thân mình đã sai. Đối với Thư, tôi như cái gai trong mắt,
Ngày nào không nhổ bỏ là ngày đó cô ta không yên lòng. Cô ta không yên tâm về tôi hay về chồng của mình, tôi cũng không rõ nữa. Nhưng có một điều tôi rất rõ, nếu tôi không sớm rời khỏi nơi này, chắc chắn cái mạng nhỏ này của tôi cũng chẳng còn thể giữ nổi bởi những trận đòn thừa sống thiếu chết của Thư. Trong đầu chợt ẩn hiện lên một suy nghĩ mơ hồ. Liên, cô ra vườn hái 50 quả bưởi rồi đem lên nhà cho ông bà chủ nhé. Dạ. Tiếng chị Kim gọi kéo tôi thoát khỏi dòng suy nghĩ miên man. Em làm liền. Liên, cô ra vườn hái 50 quả bưởi rồi đem lên nhà cho ông bà chủ nhé. Dạ chị. Tiếng chị Kim gọi kéo tôi thoát ra khỏi dòng suy nghĩ miên man. Xuống bếp cầm đồ ra hái bưởi. Cây bưởi tuy không cao nhưng vẫn phải dùng ghế để hái. Đặt chiếc ghế gỗ cố định trên mặt đất, tôi nhanh nhảu trèo lên ghế, vươn tay ra hái từng quả bưởi. 1 quả, 2 quả, 3 quả, 30 quả. Nãy giờ mới được 30 quả. Đưa mắt nhìn quanh, những quả bưởi có thể dùng ghế xung quanh cũng bị hái hết rồi. Đang không biết phải làm sao, tiếng chị Kim từ trong sân hét lớn. Liên, mày hái xong chưa? Mau đem bưởi lên cho ông bà chủ kìa. Liên, mày chết ở trong đó à? Có mấy quả bưởi, làm gì mà lâu thế? Lề mà, nhanh lên không tao vào. Nhanh lên không tao vào là biết tay tao. Nghe chị quát tôi hoảng quá đáp vội. Em sắp xong rồi, con vai trại nữa thôi. Chị bế phù em một chút được không? Mày trông tao liễu yếu đào tơ như này, liệu có vác được thúng bưởi nặng như kia không? Mày bị ngu à? Có nhờ cũng phải mở mắt ra mà nhìn chứ. Hay chị gọi anh Bình vào phù em một tay? Không, cô Thư đã dặn việc này một mình mày làm, không ai được giúp. Làm không xong thì liệu hồn đó. Chị Kim nói xong liền muốn ngoẩy quay người đi vào trong. À còn nữa, cô Thư bảo 20 phút nữa không có bưởi trên nhà thì mày cứ liệu hồn. Nghe xong tôi không dám chậm trễ, vội vàng dùng hết sức lực để hái bưởi. Cuối cùng cũng đủ số lượng, còn thời gian có lẽ đã qua lâu lắm rồi. Cắn răng dùng hết sức lực còn lại, từng bước nặng nhọc mang thùng bưởi lên nhà. Vừa nhìn thấy tôi, Thư đã tru tréo đưa tay dí mạnh vào trán tôi. Mày chết dí ở đâu sao bây giờ mới tới? Sao không để sáng mai rồi mang lên một thể? Mày biết khách người ta đợi lâu lắm rồi không? Dạ, tôi xin lỗi. Chát. Thư định đánh thêm một cái nữa thì Hiếu lên tiếng. Đủ rồi, em đừng gây rối nữa. Khách người ta vẫn còn ở đây, em làm cái gì vậy? Còn cô này nữa, đi xuống đi. Anh Vinh cô ta hả? Anh sót cô ta phải không? Nhìn cô ta bị đánh anh sót lắm có đúng không? Anh có giỏi thì anh bỏ tôi rồi cưới cô ta về luôn đi. Đừng có mà nói linh tinh. Linh tinh thì hay không thì anh tự biết. Chát. Tao đánh chết mày nè. Tao đánh chết cái lũ đàn điếm chuyên đi câu dẫn chồng người ta. Dừng lại. Tiếng ông chủ Trần quát lớn. Không khí đột nhiên im phăng phắc. Không ai dám nói một lời. Bầu không khí căng thẳng tột độ. Không thấy nhà đang có khách hay sao mà còn ở đây lớn tiếng quát nạt nhau? Định làm trò cười cho thiên hạ hay sao? Thằng Hiếu đi vào trong rót rượu tiếp khách. Còn con Thư về phòng đóng cửa tự suy nghĩ về việc vừa rồi đi. Đợi khách về bố sẽ gọi nói chuyện với con sau. Dạ, vâng ạ. Còn con này còn đứng đực ra đấy à? Có muốn bị trừ lương hết không? Mọi người nhanh chóng giải tán. Tôi cũng đi theo mọi người về phòng. Vừa vào đến phòng, chưa kịp đóng cửa, tóc tôi liền bị ai đó kéo mạnh từ phía sau. À, đau quá.
nhét dẻ vào miệng, tránh để nó làm ồn, ảnh hưởng đến người nhà trên. Tôi sợ hãi, hoảng loạn nhìn Thư, cả người run lên bần bật. Mày mà cũng biết sợ à? Hôm nay tao phải cho mày biết cái gì mới thật sự đáng sợ. Dám quyến rũ chồng bà này, hôm nay bà phải dạy cho mày một bài học. Mày chết đi. Dứt lời, anh Bình dí mạnh đầu tôi xuống thùng nước bên cạnh. Cố gắng vùng vẫy nhưng tất cả đều vô ích. Sức lực của tôi làm sao so được với sức khỏe của hai người thanh niên ngụp lặn trong thùng nước. Tôi cứ tưởng bản thân mình sẽ chết, nhưng thật may, đến lúc tôi tưởng không chịu được nữa thì anh Bình lại bỏ tôi ra. Đánh! Từng đòn roi quật vào người tôi, từng cơn đau buốt xâm nhập vào tận xương tủy, đầu óc như tê liệt. Tôi mơ hồ chìm vào trong giấc ngủ. Sáng hôm sau tỉnh dậy, trên sàn nhà lạnh toát, toàn thân đau nhức rã rời, cơ thể như bị đánh ra thành từng mảnh, rã rời đau đớn vô cùng. Không được, tôi nhất định phải rời khỏi nơi đây. Tôi phải mang con mình đi khỏi nơi đây. Kể từ ngày đó, tôi luôn luôn tìm cơ hội để cùng con trốn khỏi nơi địa ngục này. Mỗi ngày tôi đều cố gắng tích cóp tiền bạc, đồ đạc, chỉ cần có cơ hội là tôi đem con trốn đi. Nhẫn nhịn bao lâu, cuối cùng tôi cũng tìm được cơ hội. Hôm đó, ông bà chủ và Hiếu đi sang làng bên bàn việc làm ăn. Thư ở nhà chăm sóc cu Bon. Mọi người vừa đi, Thư liền bỏ cu Bon lại cho Mai chăm sóc, còn mình quần áo xúng xính đi ra ngoài chơi. Tôi biết cô ta vốn chỉ cũng chẳng yêu thương gì thằng bé. Chẳng qua cô ta sợ bố mẹ và Hiếu nên trước mặt họ lúc nào cũng phải niềm nở, tỏ vẻ yêu thương thằng bé. Bây giờ không có họ, Thư cũng chẳng cần phải giả bộ làm gì. Vậy cũng tốt rồi, nhờ vậy mà tôi mới có cơ hội bỏ trốn khỏi nơi đây. Tính con Mai thì tôi còn lạ gì, hóng hớt nhiều chuyện thì không ai bằng. Mỗi lần đi pha sữa cho cu Bon là cả tiếng mới trở lại, rình mò quan sát nó cả buổi tối. Cuối cùng tôi cũng tìm được cơ hội. Nhân lúc nó đi pha sữa cho cu Bon, tôi liền lẻn vào trong, vội vàng bế con, mang theo khu vườn phía sau bỏ trốn. Trong thời gian làm ở đây, tôi vô tình phát hiện ra sau lùm cây cao rậm rạp này có một lỗ chó chui. Chỉ cần chui qua lỗ đó, chạy thêm một đoạn nữa là ra đến bờ sông rồi lên thuyền bỏ trốn. Không mất nhiều thời gian để đi tới bờ sông, chỉ đáng tiếc bây giờ không có thuyền. Lòng lo lắng không thôi, tôi sốt ruột vừa đi lại vừa dỗ con, chốc lại nhìn xem có con thuyền nào sắp cập bến không. Kia rồi, có thuyền rồi. Con thuyền to lớn từ từ cập bến. Trên thuyền vài người trung niên nhanh chóng đi xuống. Tôi vội vàng bế con trèo lên. Một người đàn ông trung niên khoảng 40 tuổi nhìn tôi quát lớn: "Cô kìa, làm gì thế?" "Dạ, em đi thuyền." Xuống, thuyền này chúng tôi chở hàng không chở khách, xuống mau." "Bác ơi, bác cho cháu đi. Cháu thật sự có việc gấp lắm." "Nhờ vả gì xuống ngay, chỗ người ta làm ăn không phải chỗ từ thiện đâu mà nhờ, xuống ngay. Thằng Năm lôi con bé này xuống, mới sáng mùng 1 đi giao hàng đã gặp con điên này, thật là hãm tài." "Bác ơi, cháu xin bác cho cháu đi nhờ, cháu sẽ trả tiền đầy đủ mà. Bác cho cháu đi nhờ một đoàn thôi, cháu sẽ không làm phiền đến mọi người đâu. Xin bác hãy cứu giúp mẹ con cháu." Tôi quỳ xuống ôm con cúi đầu cầu xin. Phía sau tiếng người tiếng chân dồn dập kéo đến, tiếng quát tháo ầm ĩ: Mau chia ra tìm đi, tìm không được thì cẩn thận cái mạng của chúng mày đó." "Chết, tao mà bắt được tao đánh nó chết luôn. Còn ở đấy mà chửi à? Mau đi tìm đi, không tìm thấy cụ chủ nhỏ, người chết là mày chứ không phải nó đâu." Đúng là đồ chết mà.
Họ đến rồi, tôi sợ hãi, nước mắt lưng tròng ôm chặt con vào lòng. Ánh mắt hoảng loạn nhìn về đám người đang mỗi lúc một tiến gần lại. Thằng kia còn đứng đó à, mau lôi cổ con bé kia xuống để còn đi tiếp. Dạ, phần 3 xin phép dừng lại ở đây. Hẹn gặp lại quý vị ở phần 4 vào lúc 5:30 sáng ngày mai.